quay cái khung cảnh kẹt xe để mình biết đi cái đường hỗn hợp vừa kẹt xe vừa trường. Wow, xe này thì đường này là đường dạng hỗn hợp luôn rồi, kẹt xe quá trời quá đất. Và Rio dễ lùn lách nữa. Nếu mà đi một cái xe mà nó bự hơn một xíu thì đây cũng lo. Xe Brio này là chúng em trải nghiệm là đường hỗn hợp, đường trường có luôn, và đường đô thị. Nói chung là phức hợp, đủ loại đường hết. Thì khi đến Tây Ninh thì cái mức tiêu hao nhiên liệu nó là bao nhiêu thì xíu em sẽ quay cho mọi người khi đến đích. Máy 1.2 thì nó tiết kiệm nhiên liệu rồi, nhỏ, dễ luồn lách. Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh NTC Channel. Ngày hôm nay thì nhóm NTC có một cái hành trình từ Sài Gòn về tới Tây Ninh. Thì tiện đây em cũng sẽ hướng dẫn cho mọi người, hay là mình cùng trải nghiệm là mình reset chip A để cho cái xe nó đo khoảng cách từ Sài Gòn về tới Tây Ninh. Cụ thể là từ Honda Auto Võ Văn Kiệt về tới Tòa Thánh Tây Ninh là bao nhiêu cây, và tiêu thụ mức nhiên liệu trung bình là bao nhiêu. Và hơn nữa là trên cái xe Brio này có kết nối, có hỗ trợ kết nối Apple CarPlay. Thì hôm nay em làm cái hỗ trợ kết nối này để tiện cái chức năng đó, nó chỉ đường cho chúng ta luôn. Đó, mọi người theo em ha. Rồi, ở chỗ này là hiển thị chip A, chip B nè. Thì đây, đây là sẵn là có 700 cây rồi. Và cái lượng tiêu thụ nhiên liệu là 6.8 lít trên 100 cây. Thì bây giờ trước khi đi, em sẽ reset nó về không. Reset bằng cách nào? Bấm vô cái khúc chip này và nhấn về giữ. Rồi nó sẽ về không. Và lúc đó thì chúng ta tính đoạn đường là đi từ đây về tới Tây Ninh. Thì em kết nối Apple CarPlay, lấy cái điện thoại ra. Gắn vô đây trước. Rồi, gắn vô đây. Rồi bây giờ em mở Siri lên. Qua nó có sẵn rồi thì cái điện thoại của em nó có kết nối Siri sẵn rồi. Thì mình thao tác ở trên đây luôn. Bấm vô giọng nói Tòa Thánh Tây Ninh. Rồi, ở đây nó hiện lên Tòa Thánh Tây Ninh và bấm nút đi nè. Nó sẽ chỉ luôn. Đó, thì cái này nó sẽ chỉ cái đoạn đường của chúng ta. Sau đó thì mình cứ đi theo cái chỉ dẫn của Google thôi. Thì về tới đó thì chúng ta đo là nó bao nhiêu lít xăng thì nó sẽ hiện lên trên đây hết ha mọi người. Rồi bây giờ thì chúng ta cùng xuất phát nào. Nhưng mà đi xe hơi được cái lợi thế là kẹt xe như thế nào thì cũng vẫn mát mẻ, không có bị khói bụi gì hết. Đây, xe mà tụi em đang đi là Honda Brio RS màu đỏ, đỏ cá tính hả? Này đỏ cá tính hả? Nội thất khá là rộng, ngồi sau hai thằng thoải mái luôn. Ở giữa này còn dư một chỗ nè. Xe này là 5 chỗ. Nhưng em có làm một cái video về xe Brio rồi, các anh chị có thể vô đó xem, tham khảo về độ rộng của xe. Như đây, cái này 4 người đi vẫn còn rộng thênh thang này. Từ trần cho đến đầu của hành khách bên trong xe này nó vẫn có một khoảng không, rất là rộng. Có nhiều anh chị hỏi là cái xe Brio bơm nó nhỏ thì đi đường xa có thoải mái không? Thì bây giờ thì em sẽ, cái nhóm chúng em sẽ trải nghiệm cái đoạn đường khoảng 100 cây số đi từ Honda Võ Văn Kiệt về tới Tây Ninh, thì xem nó có thoải mái không. Thì chắc chắn là như em cảm giác như em ngồi lên xe là thấy nó thoải mái này, nó rộng lắm, nó không có bị gò bó, cảm giác cái không gian nó thoáng. Cái dòng Brio này thì nhìn cái vẻ bề ngoài nó hơi nhỏ một xíu, nhưng mà khi mà chúng ta vô nội thất, theo em nghĩ là đa phần những dòng xe Honda thì Honda Việt Nam và
họ luôn hướng tới cái sự tiện nghi và thoải mái cho khách hàng khi mà mình ngồi trong nội thất xe. Ngay cả cái xe này thì nó xài hộp số vô cấp CVT này, chạy rất là lướt, đạp là dứt. Đó, mọi người thấy không? Muốn vượt mặt cũng rất là dễ. Xe này thì nó dung tích có 1.2 thôi, bởi vì nó là thuộc phân khúc hạng A. Phân khúc hạng A thì thường là đa phần là những cái mẫu xe này là nó phân khúc 1.2. Phụ nữ đi cũng được, phái nam đi cũng được, nói chung là hợp thời trang. Apple CarPlay thì nó kết nối với điện thoại á, thì trên điện thoại có cái gì thì trên màn hình Sony của Brio RS nó có cái đó. Thoải mái. Xe này không có cửa gió điều hòa phía sau, nó là xe phân khúc hạng A nên cái chuyện mà đòi hỏi cửa gió điều hòa phía sau là cũng ít gặp lắm, ít gặp trên những cái xe có phân khúc hạng A. Nhưng mà ngồi sau thì cảm thấy nó khá là mát, nó mát, đúng không cameraman? Đúng. Ở phía sau cũng mát. Wow. Xe này có cái gì hay đặc biệt tính giới thiệu luôn? Xe này thì theo em nghĩ điểm nhấn của nó là về vẻ bề ngoài trước. Khi chúng ta nhìn vô vẻ bề ngoài nó rất là khác biệt. Nó khác biệt hoàn toàn so với những cái xe cùng phân khúc. Nhưng em cũng đã có làm một cái video clip để giới thiệu cho các anh chị về cái dòng Brio. Kiểu dáng nó khá là cứng cáp, cũng được nhiều người khen chứ, rất là đẹp. Và thêm cái nữa là về động cơ, tuy là 1.2 nhưng mà lại kết hợp với hộp số vô cấp, cho nên khi mà xe chạy tăng tốc nó rất là mượt, rất là lướt. Theo em cảm nhận thì em cũng có từng đi taxi nhiều cái dòng xe mà cũng thuộc phân khúc hạng A rồi, thì em thấy là xe này lên tăng tốc rất là mượt. Rồi, nhưng mà cái bộ ghế nị này thì chúng ta cũng chịu khó, chúng ta phải lau chùi một xíu, hút bụi một xíu. Chứ ghế nị thì cũng vẫn êm, mà nhiều người chê ghế nị nó nóng, nhưng mà em thấy cũng bình thường, chả có nóng gì. Theo như anh nghĩ thì nên truyền mic cho phụ nữ nè. Xe Brio này đa số là chị phụ nữ đi nhiều nè, để cho chị nữ cảm nhận đi tính. Dạ. Chị ơi, chị cầm cái mic để chị nói cho mọi người nghe đi. Xe Brio thì em thấy thường là khách nữ mua rất là nhiều, bởi vì dáng nó rất là ok, nó rất hợp thời trang. Thì hôm nay Thư đang đi một chuyến công tác về Tây Ninh, thì nãy giờ Thư ngồi phía trước thì mọi người có thể thấy nè, đó, cái chỗ để chân Thư còn rất là rộng luôn, rất là rộng. Mà nãy giờ ngồi phía trước thì đi cảm thấy rất là thoải mái, không có cảm giác là bị say hay là khó chịu gì hết. Và cái ghế ngồi của Rio thì nó rất là vừa người với Thư luôn. Và Thư thích nhất là Thư cảm thấy cái không gian nó vừa rộng, cái phần ở trên cái phần đầu nó cũng còn cái khoảng rất là dài luôn đó, mọi người thấy không? Thôi mình cùng qua mình hỏi anh tài xế đi, để giờ anh tài xế anh tăng tốc mà, nên là cảm giác lái phải hỏi anh tài xế chứ. Đúng rồi, về cái độ nhạy ga và cảm giác lái tài xế là rõ nhất. Em ngồi sau nhiều khi cũng nghĩ em nói này là anh gì ơi, anh gì ơi. Bây giờ mà đang cày xe mà nói gì nữa trời. thì, Anh chị chờ em chút xíu nha, cái cung đường này nó đang bị Đúng kẹt rồi, xe quá. tại vì đang đi quốc lộ á. Đúng rồi, đang đi quốc lộ đông nè. quá nên em không có trải nghiệm cho anh chị được. xe này xe hạng A mà có chế độ brake hold là hơi dữ luôn nè. Cơ bản thì Brio nó cũng là một cái xe trong phân khúc gọn thôi, xe đô thị thôi. Tuy nhiên thì cái điểm mà em thích nhất trên xe Honda Brio này, tuy rằng nó nhỏ nhưng mà khi mà anh chị đi đường trường á thì tuyệt đối không có bị yếu. Như là so với cái thông số của xe á, động cơ thì được trang bị 1.2 lít, rồi hộp số CVT. Tuy nhiên thì đi ở ngoài đường trường á, đi công suất nó rất là mạnh, kèm theo đó là khi mà anh chị tăng tốc á, cái sự êm ái nó sẽ tốt hơn những cái xe sử dụng hộp số có cấp, nó không có bị rung giật
Thứ hai là cái cảm giác mà trên cái vô lăng á, tuy rằng cái xe nó nhỏ nhưng mà khi mà anh chị cầm nó rất là chắc chắn. Khi mà anh chị thao tác đánh lái cũng tương đối là nhẹ, và cái độ nhạy của chân ga và độ nhạy của vô lăng nó phản ứng rất là tốt. Lát xíu nữa khi mà đi đường trường á, em sẽ Review. mình sẽ thử mình chuyển làn, hoặc là mình có thể vượt xe khác với vận tốc là trên quốc lộ nha anh chị. Ở quốc lộ này thì theo em được biết là hình như mình được 90 80 á, 80 tới 90 á. Rồi thì riêng cái phần tiêu hao nhiên liệu á thì lúc nãy bạn Tính có giới thiệu cho anh chị rồi, thì lát xíu nữa mình lên tới nơi thì mình có thể kiểm tra cái mức tiêu hao nhiên liệu của xe này như thế nào. Thì em thấy là có rất là nhiều anh chị đã giới thiệu về xe Honda Brio này rồi, và riêng NTC thì cũng có một cái vài clip giới thiệu cho anh chị xem. Tuy nhiên thì cái trải nghiệm thực tế ở trên đường trường á thì em thấy là có ít người làm, nên là hôm nay NTC sẽ quyết định là làm một cái video clip trải nghiệm thực tế trên đường cho anh chị xem. Nhưng mà em cảm thấy là xe rất là êm á nha. Cái này là nếu mà trong phân khúc này em cảm thấy là xe mình ok á, êm. Cơ bản thì cái xe Honda Brio á, nó được nhập khẩu nguyên chiếc từ Indo. Thì anh chị như đã biết là cái xe mà nhập khẩu á, thì đa số tất cả các mà khách hàng khi mà sử dụng á, sẽ đánh giá cao hơn là xe nhập trong nước. Riêng bản thân em khi mà sử dụng á, thì khách quan mà nói thì em đánh giá cái xe Honda Brio này cách năm sẽ tốt hơn Honda City. Honda City là cái xe mà được giảm thuế 50% trước bạ của Honda, được lắp ráp tại Việt Nam mà nhà máy đặt ở Vĩnh Phúc á anh chị. Cái xe Honda Brio này cách năm tương đối tốt hơn xe Honda City. Đó là cái cảm nhận mà khách quan của em thôi. Không biết là anh chị đi thì cảm nhận như thế nào. Rồi những anh chị nào mà chưa có cảm nhận á, thì nếu như có cơ hội thì em mời anh chị có thể lái thử và cảm nhận cái xe Honda Brio này. Nói thêm một chút về giá bán đi ha anh chị ha. Có rất là nhiều anh chị phản ánh với lại NTC là cái xe Honda Brio này giá nó sẽ cao hơn so với những đối thủ trong cùng phân khúc. Ví dụ như là Honda i10 này, Kia Morning này, hoặc là Toyota Vigo. Thì cũng đúng rồi anh chị, cái xe Brio á, khi mà anh chị cảm nhận từ đầu tới cuối, ví dụ như là chúng ta sẽ xem thực tế và rồi đánh giá về kiểu dáng, rồi đánh giá về cái trang bị trên xe, động cơ, hộp số, khung gầm các kiểu. Cái quan trọng nhất là anh chị lái thử. Khi mà chúng ta phân vân á, ví dụ như anh chị đang có nhu cầu mua một cái xe sử dụng cho gia đình, và lần đầu anh chị mua xe, hoặc là anh chị đã có xe rồi và mua một cái xe nữa để mình đi liên quanh trên phố, thì anh chị sẽ hướng tới những cái xe linh động, những cái xe nhỏ gọn, những cái xe nào mà anh chị, đặc biệt là anh chị nữ á, mình đi ở trong Sài Gòn thì nó dễ. Thì cái sự phân vân giữa một số hãng ví dụ như là lúc nãy em nói có Toyota nè, có Honda, có Hyundai, có Kia, nhưng mà để ra một cái quyết định mua một cái xe mắc hơn thị trường thì cũng là một vấn đề khó, đúng không anh chị ha? Cũng là vấn đề khó, nhưng mà anh chị nên, nếu được thì trước khi mình ra quyết định, mình nên lái thử để mình cảm nhận. Ví dụ trong trường hợp mà anh chị đang phân vân giữa Hyundai i10, phân vân giữa Toyota Wigo, hoặc là thôi 3 bản thôi, phân vân giữa Brio nè, i10 với lại Toyota Wigo, thì anh chị cứ nên tìm hiểu thông tin và đặc biệt là lái thử. Khi mà anh chị lái thử thì mình sẽ cảm nhận được và mình được trải nghiệm thực tế, thì mình sẽ có cái sự lựa chọn. Rồi, cảm ơn anh tài xế và chị đẹp ngồi phía trên cho cái cảm nhận về cái xe Brio. Thì em ngồi phía sau, em chỉ cảm nhận là cái người ngồi phía sau thôi, rất là rộng rãi. Chủ yếu ngồi phía sau sao nó rộng rãi, thoải mái, chân không có bị bó nè. Cameraman cũng cao cả 1m8 mà cũng đâu có bị đụng chân tay đâu. Đó. Xe em quá, buồn ngủ quá thì thôi em tắt clip ngay lúc này đi, rồi xíu nữa có cái gì hay em sẽ quay cho mọi người xem.
Tới nơi rồi. Thì chúng em đã tới cái điểm mà chúng em cần đến, đó là đây là tòa thánh Tây Ninh. Sau 3 tiếng đồng hồ mà chúng em ngồi trên chiếc xe Brio này thì trải nghiệm xe về độ đánh lái rồi nó đầm chắc rồi, và cái điều đặc biệt nhất mà em muốn gửi đến mọi người đó là cái mức tiêu thụ nhiên liệu của xe Brio. Đây mọi người vào đây xem nè. Đó. Mức tiêu thụ của nhiên liệu của xe Brio là chỉ có 5,5 lít thôi trên 100 cây. Đó, đây cũng là một cái mức tiêu thụ khá lý tưởng đối với một chiếc xe mà có dung tích 1.2. Nó khá là lý tưởng chứ. Bởi vì mình đi đường, cái này nó không chỉ là đi đường trường không mà còn đi những cái con đường hỗn hợp. Đó, mà quý anh chị cũng nhớ là để đạt được cái mức đó thì còn tùy thuộc vô cái cách chúng ta lái nữa. Đó, và chúng ta đi xe ở tốc độ nào, như thế nào thì nó sẽ tối ưu hơn về cái khoản mà tiêu thụ nhiên liệu của xe của chúng ta. Đó. Thì xe Brio nói chung là chị vào đây, em hỏi chị xíu. Đây là thành viên nữ, lúc đi thì cứ than say xe nhưng mà khi tới nơi thì vẫn còn rất là tỉnh. Thì chị cho các anh chị biết là cảm giác như thế nào khi chị ngồi phía trước nè. Đâu có than say xe đâu. Ý là say xe là hồi xưa hay đi Grab này kia là rất là hay say xe. Nhưng mà thật sự luôn, cái này là nói thiệt 100% là nãy giờ đi rất là tỉnh queo luôn. Ngồi nói chuyện với lại bạn tài xế lái xe và không hề chợp mắt một chút nào. Tại vì rất là đi khung cảnh vừa đẹp nè, xe rất là rộng luôn thật sự, mà mới lạnh teo. Giờ tay còn rất là lạnh luôn. Nói chung là cái dàn lạnh của Brio này thì được nhận xét là khá là tốt. Đúng rồi. Nếu mà so với những cái xe mà cùng phân khúc. Đó, thì bây giờ cái người ngồi sau và cái người ngồi bên phụ cũng đã có cái cảm nhận là cái xe nó như thế nào rồi. Thì bây giờ mời anh tài xế. Thì giờ anh có thể nói cho tụi em biết là cái cảm giác anh ngồi cái ghế lái nó như thế nào, nó có thoải mái không? Tại tướng anh cũng hơi be, hơi to. Thì anh nói cho mọi người cùng cảm nhận. Rồi, xin chào các anh chị. Các anh chị có nhớ em không? Em là Hoàng Ngân, là một trong 3 thành viên của NTC. Và ngày hôm nay em đảm nhiệm một cái nhiệm vụ là cầm lái cái xe Honda Brio sau lưng anh chị. Thì cái Honda Brio ở phân khúc xe nhỏ thôi, nhưng mà anh chị thấy tướng em khoảng 80 mấy ký rồi. Tư thế ngồi rất là thoải mái. Với thứ hai, khi mà anh chị được đi đường xa, cái cảm giác khi mà anh chị đánh lái hoặc là cảm giác khi mà mình sử dụng cái xe, nó rất là thoải mái, nó cực kỳ là êm ái. Mặc dù là xe Honda Brio nó là thuộc phân khúc mà hạng A nhỏ gọn thôi. Nếu có cơ hội thì em sẽ mời các anh chị cảm nhận cái xe này cùng với NTC chúng em. Và đây là một số cái trải nghiệm mà em và cùng với NTC được giới thiệu đến anh chị. Và sau đây thì em nhường lại cho bạn Tính nha. Tính có thể giới thiệu lại cái xe Honda Brio cho anh chị xem. Dạ, cảm ơn mọi người. Thì vừa qua là một số trải nghiệm mà chúng em cảm nhận khi đi trên chiếc xe Brio. Thì Brio hiện tại là đang có 2 phiên bản, bản G và bản RS. RS là chúng em đang đi đó. Thì bản G nếu mà lăn bánh ở tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì nó rơi đâu đó vào khoảng 485 triệu. Nhưng mà ở tỉnh thì chắc chắn là sẽ rẻ hơn khoảng tầm 20. Chúng ta có thể trừ bớt đi 20 triệu thì đâu đó khoảng 465 thôi. Và cộng kèm thêm khuyến mãi nữa thì chắc chắn là giá nó sẽ còn down xuống thấp hơn, nó sẽ còn tốt hơn. Và cái bản RS này nè, RS này thì nếu mà lăn bánh tại khu vực thành phố thì nó rơi vào khoảng 517 triệu. Nhưng mà ở tỉnh thì chắc chắn là chưa tới 500. Đó, nếu anh chị nào mà chúng ta đang quan tâm thì cứ hãy liên hệ vô số hotline 0933 50 9191 để NTC chúng em hỗ trợ và cam kết là sẽ hỗ trợ các anh chị chương trình khuyến mãi tốt nhất có thể mà chúng em sẽ hỗ trợ. Chúng ta lái xe như thế nào, đôi khi chúng ta chưa rành lái xe thì chúng em cũng hỗ trợ chúng ta lái xe luôn. Đó, thì các anh chị ở tỉnh mình cũng đừng có ngại, mình cứ hãy nhấc máy lên alo cho chúng em sẽ hỗ trợ các anh chị nhiệt tình luôn. Và cái mục đích của chuyến đi này là cũng để chúng em trải nghiệm và cảm nhận trên chiếc xe Brio đi đường trường khoảng 100 cây số nó như thế nào, để sao để có được những cái nhận xét cụ thể nhất, công tâm nhất đến các anh chị mà đang quan tâm đặc biệt đến dòng xe Brio này. Rồi, cảm ơn mọi người đã bớt chút thời gian để mà xem cái video clip trải nghiệm xe Brio của chúng em.
Và hẹn gặp các anh chị trong những video trải nghiệm những cái xe mới, những cái xe sau. Cảm ơn mọi người. Và bây giờ chúng em đi ăn bởi vì đói quá rồi. Từ chiều đến giờ là đi 3 tiếng trên xe rồi. Cảm ơn mọi người nhé. Về nhà rồi mọi người ơi, về tới cái đoạn mà gần công ty nhất rồi, chỉ còn chạy nhưng mà 200-300 mét thì đã tới đúng không anh? 200-300 mét nữa là tới. Tại thì tụi em đang đi ở đường Hồ Ngọc Lãm, gần ra tới ngã tư Hồ Ngọc Lãm giao Võ Văn Kiệt là đụng thấy công ty của tụi em luôn, thấy đại lý Honda ô tô Võ Văn Kiệt luôn. Thì cái lúc đầu á, khi mà chúng em đi từ Sài Gòn lên tới Tây Ninh á, là đo được là nhiên liệu là 5.5 lít trên 100 cây. Mà bây giờ đi từ phía Tây Ninh mà đi về phía công ty tụi em á, thì giờ nó còn có 5.3 lít thôi, 5.3 trên 100 cây. Nó khác biệt nhau nho nhỏ ở chỗ đó là bởi vì một phần là khúc đầu chúng ta đi á, thì nó hơi kẹt xe một xíu thì nó là 5.5, còn lúc về thì nó thoáng hơn xíu, đường nó thông thoáng, đi buổi tối cũng ok hơn, thì còn có 5.3 thôi. Thì ở cái mức mà nhiên liệu thấp như vậy nó khá là lý tưởng luôn á. Thì đây tới ngã tư rồi, cho cái trip luôn rồi, tới ngã tư rồi, mọi người có thể xem rõ hơn cái mặt đồng hồ này, cameraman có thể chiếu kỹ hơn. Đó, cái chip mình đi là bao nhiêu anh Ngân ha? 196,7 km tổng 2 đoạn đường. Đúng rồi, đó. Tổng 2 đoạn đường là 200 cây, 596,7 km. Cụ thể là như vậy thì em cứ cho nó nôm na khoảng 200 cây đi. Đi 200 cây mà tính ra tiêu thụ nhiên liệu trung bình cỡ có 5 lít 3 thôi. 5 lít 3 trên 100 lít. Tính ra là rất là tiết kiệm nhiên liệu luôn. Với một chiếc xe mà nhỏ gọn này, dung tích động cơ chỉ có 1.2 thôi, nhưng mà vận hành rất là mượt, rất là êm, đi tỉnh vi vu. Rồi hộp số CVT thì chạy nó mượt mà, đi ngoài đường nói chung là cũng vượt ầm, thích là vượt xe này xe nọ, nói chung chẳng thua xe nào hết. Kiểu dáng thì rất là ok, máy móc cũng đầm luôn. Và về cái độ chắc của cái khung gầm của xe này thì em phải đánh giá cao, bởi vì đi nó rất là cứng xe, nó không có cái độ bần bồng nhiều, hay là khi vào cua không có bị sàn nhiều. Đó. Sắp tới công ty rồi, bây giờ cũng là mấy giờ rồi ta? Cũng gần 11 giờ rồi. Chuyến đi này tuy là hơi trễ nhưng mà rất là thú vị đối với NTC. Anh Ngân có cảm tưởng gì không? Cảm tưởng là công an đang ở bên hông mình kìa. Hên quá không phải bắt mình. Hết hồn hết trơn. Làm hết hồn hết phía. Thì thật ra là ở cái xe Honda Vario á, giới thiệu nhiều quá rồi cũng vậy, mình cứ trải nghiệm thực tế đi. Đúng rồi, thực sự là đáng đồng tiền bắt gạo anh chị ạ. Dạ. Thì cái chuyến đi này của chúng em nó cũng là một cái trải nghiệm thực tế gần gũi với các anh chị luôn. Nó rất là thực tế, nó không có nằm trên lý thuyết luôn. Trên lý thuyết là khoảng 5.9 rồi đường nội đô rồi bao nhiêu lít trên 100 cây, nhưng mà thực tế ở khu vực trong Sài Gòn thì mình còn một cái xe tiết kiệm nhiên liệu, máy mạnh, đi êm, rộng rãi, di chuyển linh hoạt, thì Honda Vario là một cái lựa chọn mà rất là đáng để xem xét. Thôi mình về tới nhà rồi, tạm biệt anh chị đi. Rồi cũng trễ rồi, tạm biệt các anh chị đã quan tâm theo dõi những cái video của NTC trong thời gian qua. Chúc mọi người ngủ ngon.